cảm mình đã tìm được hạnh phúc, nào ngờ toàn dối trá và được bi thương. Quà cáp có gì quan trọng đâu, chủ yếu là ở tấm lòng của người tặng thôi, bạn có biết không? Tặng cái gì thì ảnh cũng thích hết, vì ảnh biết bạn đã đặt cả tấm lòng của mình vào món quà đó. À, Melina, thật vậy hả? Nhưng nếu ảnh ghét bạn thì bạn tặng vàng hay kim cương thì ảnh cũng không thèm đâu. Người tình bán đứng với lưng bội bạc, thay lòng đổi dạ cho một nốt nhạc. Ngày xưa vì lỡ đem được say mê, bao yêu thương ban trái giờ thành hư vô. Là khi anh thấy bộ chàng trai vây quanh em, còn anh chỉ biết lóng ngóng em từ đằng xa. Nắm tay nàng đời như thơ, dịu em khi thấy em ngày ấy xanh ngát trong cuộc đời. Anh xuân mãi. Sao lắm bao tổ với bọn trẻ. Chẳng là chi nên chỉ đơn phương người thôi. Vậy yêu đơn phương là gì? Là ngốc chẳng dám nói ra. Vậy nói ra ta đừng gì, được thêm một từ mà đi. Anh chắp tay và ngẩng đầu, mong sao ơn trên có thể nghe lời khẩn cầu. Em khiến con tim anh đập. Còn yêu anh nhé, yeah, yeah. Đã từ rất lâu rồi, trong anh định nghĩa hai tiếng yêu thương. Anh không thể trao cho ai kể từ khi anh có em. Mùa thu đó anh có. Giang tình là gì? Mây mù giăng đủ khuya khuất lối đôi ta. Giang tình là gì? Không biết thế giới là gì? Có lẽ em đang say trong lèo xa, từng hương ghen như bùng cháy lên. Bởi vì anh ghen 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 mà, vì đang yêu thôi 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 mà. Nếu như giữa bạn và tôi nhất định phải có một người chết, vậy thì vì lợi ích chung, tôi sẽ vui vẻ chấp nhận hy sinh. Just a mouth fit and from the quân giờ. Bắt được anh khó lắm nè, đừng mơ. Bắn em ăn đâu dùng súng. Sẽ thương mức độ này anh chỉ cần dùng thơ. Anh hỏi em có bao giờ yêu một người từ cái nhìn đầu tiên. Vậy hình như là anh đã yêu em trước khi mà anh biết em tên gì. Vậy thì em cho anh hỏi em nhà ở đâu. Đôi mắt là cửa sổ tâm hồn thì cho anh lẹn leo vào được không. Mình có thể đưa mẹ xem được rồi. Trong tim anh đem em ba chữ, khiến mở mắt ra chỉ còn lại lá thư. Hãy yêu thương không như những phút đầu. Em hãy cứ tin rằng và anh nhớ mai là anh sẽ không nghi ngờ tình tình ta chấm tan. Anh sẽ không bao giờ để em rơi nước mắt. Mới chỉ nhìn em.